Tên là Nguyễn Thị Thùy, học lớp 4D. Em hát bài Em yêu hòa bình. Em yêu hòa bình, yêu đất nước Việt Nam, yêu từng gốc đa bờ tre đường làng. Em yêu xóm ngõ nơi mà em khôn lớn, yêu những mái trường rộn rã lời ca. Em yêu dòng sông hai bên bờ xanh thắm, dòng nước em trôi lắng đọng phù sa. Em yêu cánh đồng thơm mùi hương lúa, giữa đám mây vàng có đàn cò trắng bay xa. Một vầng trăng tỏ treo trên đỉnh trời, bay về đâu thế đàn cò trắng ơi? Bà ơi chú cuội có nhớ nhà không? Sao như cháu thấy chú đang xuống trần. Nghìn năm rồi nhỉ bên gốc cây đa, cuội ơi em hỏi trăng non hay già? Thì năm rồi nghỉ bên gốc cây đa, cuội ơi em hỏi trăng non hay già? Con cò là cò bay lá lá bay la, bay từ cửa phủ bay ra cánh đồng. Tình tinh tàng tàng tinh tình, ơi bạn ơi, chẳng có biết hay chăng, chẳng có nhớ hay chăng? Thôi bạn ơi cùng nhau lắng nghe tiếng dòng suối ngoài xa thì thào, tiếng làn ca vui đùa đầy cát, tiếng làn sóng trôi xuôi ào ào. Thôi bạn ơi dừng chân chút đi, có nhìn thấy đàn chim câu xanh, canh gọi lăng bay về dây lúa, lúa mừng lăng lúa reo rì rào. Chiếc khăn tay nhá. Chiếc khăn tay mẹ may cho em, trên cành cao mẹ thêu con chim. Em thương vui có chiếc khăn xinh đẹp, lau bàn tay em giữ sạch hàng ngày.